Chào các em, hôm nay chúng ta tiếp tục học công nghệ 11 ở phần 2 là phần chế tạo cơ khí. Ở chương 3, vật liệu cơ khí và công nghệ chế tạo phôi. Bài 15 là vật liệu cơ khí. Ở bài 15, mục tiêu của bài học là giúp các em biết được tính chất, công dụng của một số vật liệu dùng trong ngành cơ khí. Các em xem phần 1 lớn là một số tính chất đặc trưng. Vật liệu thì có các tính chất như cơ học, lý học, hóa học. Nhưng ở đây thầy giới thiệu đến các em chỉ có 3 tính chất đặc trưng về cơ học. Đó là độ bền, độ dẻo và độ cứng. Cho nên chúng ta đi vào tính chất đầu tiên là độ bền. Độ bền là gì? Như các em, mình muốn mua một sản phẩm nào đó thì mình phải muốn sản phẩm đầu tiên mà mình mua là sản phẩm đó phải có độ bền. Ngoài độ bền ra thì mẫu mã sản phẩm của mình dự định mua là phải đẹp. Như vậy, độ bền là gì? Là biểu thị khả năng chống lại biến dạng dẻo hay phá hủy của vật liệu dưới tác dụng của ngoại lực. Giới hạn bền thì đặc trưng cho độ bền của vật liệu. Mà có giới hạn bền càng lớn thì độ bền càng cao. Giới hạn bền thì được chia thành hai loại. Giới hạn bền kéo là đặc trưng cho độ bền kéo của vật liệu. Và giới hạn bền nén là đặc trưng cho độ bền nén của vật liệu. Đó là chúng ta tìm hiểu đặc trưng thứ nhất là độ bền. Như vậy tính chất thứ hai là độ dẻo. Độ dẻo là biểu thị khả năng biến dạng dẻo của vật liệu dưới tác dụng của ngoại lực. Độ dẻo là biểu thị khả năng biến dạng dẻo của vật liệu dưới tác dụng của ngoại lực. Độ giãn dài tương đối thì đặc trưng cho độ dẻo của vật liệu. Mà độ giãn dài tương đối mà càng lớn thì độ dẻo càng lớn. Và tính chất đặc trưng thứ ba là độ cứng. Độ cứng là khả năng chống lại biến dạng dẻo của lớp bề mặt vật liệu dưới tác dụng của ngoại lực thông qua các đầu thử có độ cứng cao được coi như không biến dạng. Như vậy độ cứng là khả năng chống lại biến dạng dẻo của lớp bề mặt vật liệu. Như vậy, ví dụ mình có một sản phẩm nào đó mình cầm mà bị lọt xuống đất. Như vậy mình nhặt lên, mình thấy sản phẩm của chúng ta không bị móp méo. Thì như vậy, sản phẩm của chúng ta là có độ cứng, thắng được cái độ dẻo. Và cái sản phẩm của chúng ta rất là bền. Như vậy có độ bền cao. Như vậy, trong thực tế người ta thường sử dụng các đơn vị đo độ cứng như sau.
Thứ nhất là rinen. Rinen ký hiệu là HB, là dùng khi đo các vật liệu có độ cứng thấp. Ví dụ như gan xám, hay thường cây bút chì của các em sử dụng, trên cái bút chì có ghi là HB hay là 2B, 3B. Đó là cái HB là đơn vị đo độ cứng, nhưng mà vật liệu có độ cứng thấp. Đơn vị thứ hai để đo độ cứng là Rockwell, có ký hiệu là HRC, là dùng khi đo các vật liệu có độ cứng trung bình hoặc cao. Dùng khi đo vật liệu có độ cứng trung bình hoặc cao. Ví dụ như thép 45. Sau khi nhiệt luyện thì có độ cứng từ 40 đến 45 HRC. Và đơn vị đo thứ ba là Vicus, có ký hiệu là HV, dùng khi đo các vật liệu có độ cứng cao. Ví dụ như hợp kim có độ cứng từ 13.500 đến 16.500 HV. Như vậy các em thấy trong các vật liệu mà khi nói đến độ cứng thì em nghĩ là vật liệu nào là có độ cứng cao nhất? Thường là người ta nghĩ đến là kim cương. Các em thường nghĩ đến là kim cương. Là kim cương có độ cứng rất là cao. Đây, chúng ta sang phần 2 lớn là một số vật liệu thông dụng. Thì các em gạch đầu hàng thứ nhất là vật liệu vô cơ. Các em tóm tắt ha. Vật liệu vô cơ thì nó có độ cứng và độ bền nhiệt rất là cao. Nó là hợp chất của các nguyên tố kim loại với các nguyên tố không phải là kim loại. Ứng dụng là dùng để chế tạo đá mài hay là dao cắt. Mình tóm tắt thôi ha. Như vậy một số vật liệu thông dụng. Vật liệu thứ nhất là vật liệu vô cơ ha. Thì thành phần hóa học của nó là nó sẽ gồm các nguyên tố kim loại với các nguyên tố không phải là kim loại. Vật liệu thứ hai là vật liệu hữu cơ. Vật liệu hữu cơ hay người ta còn gọi là polymer là gồm có nhựa nhiệt dẻo và nhựa nhiệt cứng. Nhựa nhiệt dẻo là hợp chất hữu cơ tổng hợp. Nhưng nhựa nhiệt dẻo thì ở một nhiệt độ nhất định thì chuyển sang trạng thái chảy dẻo, nó không dẫn điện. Gia công nhiệt được nhiều lần và có độ bền và khả năng chống mài mòn cao, dùng để chế tạo các bánh răng cho các thiết bị. Bây giờ vật liệu hữu cơ thứ hai là nhựa nhiệt cứng. Nó cũng là hợp chất hữu cơ tổng hợp, nhưng sau khi gia công nhiệt lần đầu thì nó sẽ không chảy, không mềm ở nhiệt độ cao, không tan trong dung môi và không dẫn điện, cứng và bền. Nên người ta dùng để chế tạo các tấm lắp cầu dao điện, hay là nó kết hợp với sợi thủy tinh để chế tạo vật liệu composite. Đó là vật liệu thứ hai là vật liệu hữu cơ. Các em tóm tắt ha. Vật liệu hữu cơ thì gồm nhựa nhiệt dẻo và nhựa nhiệt cứng.
Thì khi nói đến nhựa nhiệt dẻo thì gia công nhiệt được nhiều lần, còn nhựa nhiệt cứng thì chỉ gia công không gia công nhiệt được nhiều lần. Và vật liệu thứ ba là vật liệu composite. Vật liệu composite thì vật liệu composite được tạo thành từ vật liệu cốt và vật liệu nền. Thì vật liệu composite thì chia ra làm hai loại: composite nền là kim loại và composite nền là vật liệu hữu cơ. Composite nền là kim loại thì nó có độ bền, độ cứng và độ bền nhiệt cao, dùng để chế tạo các bộ phận cắt của dụng cụ cắt. Và vật liệu nền là vật liệu hữu cơ thì nó có độ cứng, độ bền cao, độ giãn nở vì nhiệt thấp, dùng để chế tạo thân máy hay là dùng để chế tạo các chi tiết máy hay các kết cấu yêu cầu có độ bền cao nhưng khối lượng nhỏ. Vật liệu composite nền là vật liệu hữu cơ, nó có độ bền là rất cao, nó tương đương với thép nhưng nó có khối lượng riêng nhỏ, nên người ta dùng vật liệu composite nền là vật liệu hữu cơ để chế tạo phần thân cho chiếc cano. Chiếc cano thì em biết rồi, nó chạy là chạy rất nhanh. Mà lý do gì chạy nhanh? Tức là vật liệu làm chiếc cano nó nhẹ. Nhưng nhẹ mà đi nó phải bền. Bền. Nên người ta chế tạo chiếc cano mà các em thấy là làm từ vật liệu composite nên là vật liệu hữu cơ. Hay người ta dùng vật liệu composite để chế tạo những cánh tay robot, vân vân, hay là những cái chi tiết máy, những chi tiết máy mà nó thay thế là những chi tiết máy làm từ những vật liệu kim loại. Như vậy thì mời các em xem cái thí nghiệm về độ bền, kéo và độ dẻo. The Tensile Test. First test, material with yield point phenomenon. In the first tensile test, a plain carbon steel with yield point phenomenon is to be tested. This is the test piece. It has a cylindrical test region with an original diameter of 10 mm and an original gauge length of 100 mm. Within this test region, distance marks Chúng ta xem thí nghiệm độ bền kéo và độ dẻo của các vật liệu. Using a hand control, the tester moves the upper crosshead into its correct starting position. Now he can place the threaded ends of the test piece in the lower and upper grips of the testing machine. In the next step, he swings the extensometer into its working position and checks that everything is correctly prepared. Then he selects all necessary testing parameters on the control computer. Ready. The test starts and the extensometer's sensor để thí nghiệm để đo cái độ bền kéo, cái độ dẻo của một cái vật liệu thanh kim loại có chiều dài là L và đường kính là DO.
During the tensile test piece is slowly and constantly elongated with a standardized speed. The force that the test piece opposes to the imposed elongation is recorded and can be seen at the bottom left-hand corner of the computer display. The material behavior can best be observed in a force elongation diagram. The force F is being plotted upwards on the vertical axis, the elongation delta L towards the right on the horizontal axis. At first, the force Để rises chúng ta rapidly. chuẩn bị xem ha. Force and Người ta elongation sẽ are proportional and form a kéo steep straight line in the với một diagram. cái lực In this area, the material tương ứng behaves elastically. thì người ta sẽ xác If the định test được cái piece độ were to giãn be dài unloaded from this area, it would tương đối spring của back completely to its original length. cái In vạch, materials with yield point cái trục phenomenon, the end of của the chúng ta. elastic area can be seen clearly. The plastic deformation starts abruptly and is accompanied by a sudden drop of force. If the test piece were to be unloaded now, it would not spring back to the và original máy length, but đang instead kéo. show a permanent elongation. In the next stage of the tensile test, an almost constant force level with slight fluctuations occurs. This phenomenon is called the Ludus Effect. Và máy đang tăng lực lên, thấy chưa? After a certain strain, known as the Ludus strain, the force increases again. The material opposes an increasing force against the imposed elongation. Its strain hardness. Tăng lực lên thì chiều dài của cái vạch của chúng ta đang giãn ra. Up to the point of maximum force, the test piece is strained uniformly along its length. This means that the test piece gets longer and thinner but keeps a cylindrical Thì shape. chúng ta xem coi tác dụng với một cái lực là bao nhiêu thì cái độ giãn dài là giãn được là bao nhiêu. Thì cái sản phẩm của chúng ta sẽ đứt ra. Rồi, như vậy sản phẩm của chúng ta vừa bị đứt ra. Đó. Rồi, sản phẩm chúng ta vừa bị đứt. Ok. In the recorded force elongation diagram, the force FEH at the upper yield point can clearly be seen. This is the highest force the test piece can sustain elastically. FEL is defined as the force at the lower yield point, Fmax as the maximum force. Using these forces, the strength properties of materials can be calculated. The upper yield strength REH is calculated by dividing the force FEH by the original cross-sectional area S0. The lower yield strength REL is defined in a similar way. The maximum force divided by the original cross-sectional area is called tensile strength Rm. In the last step, the tester swings the extensometer back into its resting position and removes the broken test piece. On the work table, he puts the fragments back together again. With the help of the distance marks, the percentage elongation after fracture can be determined. This is the permanent strain after fracture and amounts to about 30% in this example. Please note that the percentage elongation after fracture depends on the length to diameter ratio. By measuring the smallest diameter at the point of fracture, the percentage reduction of area can be calculated. It describes the reduction of cross-sectional area at the point of fracture in relation to the original cross-sectional area. In the second tensile test, a material without yield point phenomenon is to be tested. In this case, it is a precipitation-strengthened aluminium alloy. The test piece has exactly the same shape and dimensions as the specimen in the first test. It is cylindrical, with an original diameter of 10 mm and an original gauge length of 100 mm. After fitting the test piece into the testing machine and panning the extensometer into its working position, the test can start.
The initial linear curve in the force elongation diagram again shows the elastic behavior of the material. But this time, the end of the elastic area is not revealed by a sudden drop of force or any distinct change. There is a smooth and gradual transition from linear elastic behavior to plastic deformation. Ta đang tăng lực kéo lên hả các em? In the further course of the tensile test, the force Tăng lực increases kéo and the lên test piece trên again 42 is strained uniformly tình. along its length. At the point of maximum force, a neck develops, and all subsequent plastic deformation is confined to this neck until fracture finally occurs Cái độ there. giãn dài của nó đang giãn ra. Lực kéo càng tăng thì cái độ giãn của nó càng tăng lên. Và như vậy, As a common sản phẩm substitute for the yield strength, của the chúng ta sẽ bị đứt. 0.2% proof strength is used. It is the stress that causes 0.2% of plastic deformation in the material. And this is the way to calculate it. First of all, the elongation that corresponds to 0.2% of strain has to be computed. For an initial gauge length of 100 millimeters, the result is 0.2 millimeters. In the force elongation diagram, a straight line parallel to the elastic line is drawn through the offset point of 0.2 millimeters of elongation. The force at the intersection point of the offset line with the force elongation diagram is designated as Fp 0.2. This is the force that causes a plastic strain of 0.2%. The 0.2% proof strength Rp 0.2 is equal to Fp 0.2 divided by the original cross-sectional area S0. Tensile strength, percentage elongation after fracture, and percentage reduction of area are calculated in the same way as in the first test. Như vậy vừa rồi chúng ta xem thí nghiệm độ bền kéo và độ bền dẻo. Tiếp theo, thầy cùng các em xem thí nghiệm của độ cứng. The Rockwell Hardness Test, Scale C. In this video, we will show how the Rockwell Hardness Test works using a gear wheel. The basic idea of this test method is to measure the permanent depth of indentation of a hard indenter under a test force. In the process variant Scale C, a rounded cone made of diamond is used as an indenter. In step 1, the diamond cone is pressed onto the test piece surface with a minor force of 10 kilopons. The depth of indentation under this preliminary load is the reference point. In step 2, the test Chúng ta force is xem cái thí increased nghiệm by độ cứng của 140 Rockwell. kilopons, which is acting as the major force. This means that an overall force of 150 kilopons is now acting on the indenter, and this force is held for a certain time. In step 3, the major force is removed again. While the minor force is still acting, the permanent increase in depth of indentation E is measured. This is how the Rockwell hardness is calculated. Rockwell hardness HRC is equal to 0.2 minus permanent depth of indentation E in millimeters times 500. Let's take a look at how the test is carried out in practice. The tester selects the conical diamond indenter and installs it in the testing machine. Then he picks up the gear wheel and puts it on the support table. After rotating the microscope lens to its vertical position, he can adjust his test piece. As soon as a focused image can be seen on the screen, the surface of the test piece is in the correct height. The test can start. In modern testing machines, the Rockwell hardness test is fully automated. That's why the Rockwell hardness test is used so often in automated production lines.
That's it. The Rockwell hardness of our gear wheel is 55 HRC. This result is displayed on the screen. Thì chúng ta xem đo độ cứng của thằng Renen nha. The Brinell Hardness Test. Using the Brinell method, the hardness of a turbocharger housing is to be measured. First of all, the tester has Đo to độ make cứng của himself familiar Renen with the hay là testing HB. machine. A monitor and the control panel are positioned in the upper part of the machine. These are used to select and program different testing methods. Below the control panel, a microscope lens with a digital camera and an indenter are installed. These two elements are connected to each other and rotate towards the test piece as required. It is also possible to select and exchange the indenter, so different methods of hardness testing can be conducted on the same testing machine. The support table can be adjusted in height, so the test piece can be positioned at the correct distance to the microscope lens and the indenter. After becoming familiar with the machine, let's start the experiment. The principle of the Brinell hardness test is to press a hard spherical indenter with an exactly defined force onto the test piece, then evaluate the surface area of the indentation. The tester selects a suitable spherical indenter and inserts it into the holding device of the testing machine. Next, he puts the turbocharger housing onto the support table, rotates the microscope lens into vertical position and adjusts the correct height of the test piece. After bringing the test piece surface into focus, he selects the exact spot where the hardness test is to be made. By pushing the start button, the hardness test procedure begins. The testing machine rotates the lens back to its resting position and places the spherical indenter carefully on the test piece surface. Gradually and shock-free, the test force rises to its specified value. After maintaining the test force for a certain time, the indenter automatically lifts off again and the microscope lens pans back to its former position. The indentation can now clearly be seen on the monitor. With the control knob, the tester places 4 measuring lines on the edges of the indentation to measure its diameter. That's it. The testing machine can now calculate the Brinell hardness. The hardness value is defined as test force F in the old unit kilopond divided by the area of the indentation A in square millimeters. The result is displayed on the bottom left-hand corner of the screen and amounts to 250. The Vicus hardness test. The hardness of a compressor wheel for a turbocharger is to be measured using the Vicus method. The main principle of this hardness testing method Tiếp theo is to press ta a xem đo độ curved cứng diamond indenter Vicus. with an exactly defined force onto the test piece and then to evaluate the surface area of the indentation. First, the tester has to prepare his testing machine. He takes the Vicus indenter with the 4-sided pyramid and inserts it into the mounting device of the testing machine. He then places the compressor wheel on the support table and rotates the microscope lens into its working position. With a hand wheel,
He adjusts the height of the support table until the test piece surface is displayed in focus on the screen. Next, he moves the test piece around on the support table until the right spot for the hardness test is displayed. Now that everything has been prepared, let's begin with the test. After pushing the start button, the diamond pyramid pans down and carefully touches the test piece surface. The test force slowly increases to its specified value. After holding the test force constant for a certain time, the indenter lifts again, pans back, and the microscope lens resumes its former position. This is the magnified indentation on the display screen. With the control knob, the tester now places 4 measuring lines at the corners of the indentation. Doing that, he can easily measure the length of the 2 diagonals. Finally, he only has to push the input key. The Vicus hardness value will then be calculated automatically. It is equal to the test force F in the old unit kilopond divided by the area of the indentation A in square millimeters. The Vicus hardness of our compressor wheel is displayed on the bottom left-hand corner of the screen and amounts to 125.